Cái chỗ này có liên quan tới gì cái buổi tiệc gì không? Ôi! My God. Was he here this whole time? Ôi! Một thanh niên bị con dao nghi lễ cắm vào ngực đang nằm trên bệ đá, ý thức trong phòng hiến tế, đó chính là Fabio. Ui, phải à. Cha là có vụ án nữa rồi. A blunt force trauma may have suffered an internal hemorrhage. Chữ K á. This crude tattoo partially covers a slave branding. This golden handle has a bloodstain on it. The dagger is heavy and sharp, but lacks balance. Ui. This worm-like sigil has been drawn with his own blood. The victim has clenched the fabric so firmly in his fist that it's nigh impossible to remove it. Còn chỗ nào nữa nhỉ? U lên nè. The wound is deep. A precise strike reached the heart. He died right here. Ôi, cù non hiến tế, cung điện ký ức mới này nè. Fabio là bị sát hại trong một nghi lễ giết người. Fabio đã hy sinh trên tế đàn trong một nghi lễ bí ẩn. The herbs here are Salvia divinorum. They have a slight hallucinogenic effect to emphasize the ceremony. This oil has a slight aroma of flowers and olive. The ointment smells mouse-like. I presume it is an aphrodisiac prepared from a Spanish fly. This elaborate box must be for the ritual dagger. Ôi, ai đây? Werner, care to explain what is going on here? On nights like these, it's not unusual for some attendees to get a little exuberant. It's part of the appeal. Unfortunately, it appears things have gotten out of hand. Yes, some are more prone to bend the rules of morality. That's murder. I doubt there's anything left to bend. Why did you not tell me immediately? We were chatting about trivial matters for some time. If I'm completely honest, Sherlock, I've consumed a rather potent cocktail of substances. My attention slips and drifts. But I'm glad I thought to call for you. You sent me a disguise. Oh dear, did I? Well, since I found the body, Mr. Manchios has agreed that you can investigate the matter. I promise my mind will behave itself going forward. All right. And pull yourself together, Werner. Ông Machio là ai? Sao ông tìm thấy cái xác? Cảnh sát không biết gì à? Ông Machio là Mr. ai? Manchios is the owner of the manor, yes? And the host of Cordona's most memorable parties. He promises even the ugliest guest a partner for the night. And for the ones with more unconventional tastes, Mr. Manchios provides other services.
What a caring person. You cannot begin to imagine. How did you discover the body? In between guzzles of alcohol? I was set to perform in a fecundity rite with Fabio and came to inquire further. It was a staged ritual where he was to play the principle of life. And the rehearsal was unsuccessful? Who knows? I found him alone on the altar, his blood dripping to the floor. And then? Then I called Mr. Manchios. He was panicking, so I told him about you. We left the room and locked the door. Then we were Filling time? waiting for you was stressful. We indulged in some simple comforts. Overindulged, perhaps. Were you well acquainted with Fabio, the victim? Everyone knew Fabio, or wanted to. His beauty was the talk of the island. Too handsome to go unnoticed. He was magnetic. Fat wallets fought for the privilege of having him. He offered the pleasures of performance, and more. What about the fertility ritual? There was something about Fabio being a principle of life. Fabio was supposed to portray the beauty of life's origin. Flowers, oil. Not this travesty that seems straight out of the Inquisition. So this ritual is not the fertility rite. What was it meant to look like? It begins with a woman lying naked in a flower bed on the altar. She represents Gaia, the earth. As I cover her in oils, we chant for the principle. As our calls reach a climax, Fabio enters and copulates with her. After he finishes, I stab her with a dagger. That part's just pretend, of course. But the intercourse is not? I did not expect you to be such a prude. Are you a virgin? It is nothing to be ashamed of, but it would explain the color of your cheeks. The fertility rite marks the start of our festivities. The principle of life is beautiful, intimate, essential. It must not be stopped. Yet it appears that someone did stop it. What about the naked woman? Can you tell me anything about her? Oh yes, Matista. She's one of Fabio's compatriots and a performer too. I haven't seen her today, actually. Căn phòng When có you đồ hả? discovered the body, was the door open? No, it was locked. Oh, that reminds me. It's a minor detail, but the first time I came to speak to Fabio, I left without entering, having been unable to open the door. You didn't have the key? No, I had it. Don't look at me like that. I was mostly sober. I suspect there was a key in the other side of the door, blocking the lock. That detail may very well be major, Werner. Well done. So you returned later only to find the lock was not blocked? Correct. After an hour had passed, I tried again and was able to unlock the door. That's when I discovered poor, handsome Fabio. Cảnh sát không biết gì The à? police remain unaware of this tragic event? Some of them may be hiding behind their masks. They conceal many things. But we didn't want the authorities to create more problems. Besides, after a few cocktails, their incompetence will have soared to new heights. How do you know I even want the case? I promised you relaxation. If there's one thing I know about you, Sherlock, it's that nothing soothes you more than a good mystery. 2 bằng chứng đã được cập nhật. Vụ này đau đầu nữa rồi. Matista, người trình diễn. Người biểu diễn thứ hai được thuê để trình diễn trong buổi nghi lễ cùng với Fabio chính là bạn cặp của anh ta, Matista. Vogel đưa cho tôi một chiếc chìa khóa để tôi có thể nói chuyện với một người tên là Fabio trong hộp hiến tế. Lúc tôi tìm thấy Fabio thì anh ta đã chết. Hồi đầu Vogel từng cố vào phòng để nói chuyện với Fabio nhưng cửa bị khóa. Một tiếng sau Vogel cố gắng mở nó ra lần nữa. Lần đó không có gì chặn lỗ khóa từ bên trong nên ông ấy có thể vào. Theo Vogel, Fabio là một nghệ sĩ biểu diễn và mua vui cho những vị khách giàu có.
Matista là nghệ sĩ đồng nghiệp của Fabio và cô ấy từng làm việc với anh ta. Ông Machios là chủ nhân của dinh thự và là người tổ chức các buổi tiệc. Khó khăn nữa rồi. This one looks like a twisted symbol of Venus, drawn in a hurry. The sign reminds me of the astrological symbol for Mars. Phòng thay đồ. Handcrafted and luxurious cufflinks. There's also a note. For my Fabio, Manchos. Would you recognize me in one of these? I suppose not. Cái bữa tiệc này thì ai cũng đeo mặt nạ rồi. Một chiếc chìa khóa. The capital F on the key fob might refer to Fabio. The key is similar to the one that Vogel gave me. Sách gì đây? This is a different ritual. Tôi đã tìm thấy một kịch bản về một số loại nghi lễ với một nhận xét được viết ngay từ đầu. Nó viết: hãy đọc và diễn tập nghi thức này. Baccio, người phụ nữ khỏa thân nằm trên tế đàn với một luống hoa tượng trưng cho Đức Mẹ Gaida. Người dẫn đầu nghi lễ bôi dầu lên cơ thể người phụ nữ để đánh thức khả năng sinh sản bên trong của cô ấy. Những người tham gia lúc này sẽ đọc kinh và triệu tập người đàn ông có thể làm hài lòng Đức Mẹ Gaia. Sau đó, người đàn ông đóng vai trò là cội nguồn của sự sống sẽ đến để quan hệ tình dục với cô ấy. Ghi chú của Machios: đừng phớt lờ những vị khách Matista và đừng có mà ngán lên ngán xuống. Họ không muốn nghe về sự ngu ngốc của cô, họ muốn cảm nhận vẻ đẹp của chúng và xem độ phóng khoáng của cô trước mặt họ như thế nào. Cô đang ở đây để làm hài lòng và ăn mừng cuộc sống. Hãy nhớ, những vị khách đều trả rất nhiều tiền để cùng cô qua đêm đấy. Machios. How can anyone accept such behaviour? A useful tool for a disguise arsenal. Vết tay ướt. Identical to the robes the guests are wearing. Phải kẻ sát nhân là để biểu tượng sao hỏa và sao kim lên tường bằng máu của nạn nhân. Oh, Similar to the guests' robes, apart from the blood stains. ui. Tôi lục tung tủ quần áo cũ trong phòng, thay đồ và tìm thấy một chiếc áo choàng dính máu, giống với những chiếc áo choàng mà các vị khách đang mặc. Hung thủ vẫn còn đang trà trộn ở bên ngoài à.
The pitcher is empty, but with puddles around it. Có máu này. Blood clots are adhered to the sides of the drain. Rồi lại có người đã sử dụng bình đựng nước, cống nước có dấu vết của máu bị rửa sạch. Cùng bị ký ức. Chìa khóa của Fabius vẫn chưa đụng tới. Chưa sâu chuỗi được. Xì gà. Enough cigars to burn down the entire mansion. Vẫn còn đang cháy à. Ôi, BDSM rồi. Why don't people tidy up after themselves? Cái này BDSM rồi. An open wound spoiled the carpet. Mẹ bạo dâm mẹ rồi. Một chai rượu có dính máu. A sturdy bottle met a not so sturdy human. It didn't break only because it was unopened. Vụ này căng cực. Bức tranh kiểu đéo gì đây? Phòng hút thuốc. Một phòng riêng để khách có thể thoải mái hút thuốc. Có những giọt máu trên thảm. Một chai rượu dính đầy máu nằm trên sàn nhà. Dấu tay đẫm máu. A person leaned against the door frame. They left a smudged trail of blood. Ôi, máu nhiều thế. A bloody handprint on an armchair. The wounded person was here for some time. There appear to be no further traces leading to the altar. So, Sherry, do you have any ideas about the case? Perhaps. I think I can deduce what happened here. Ông ta bị giết ở trong phòng hút thuốc xong rồi bị dẫn ra đây. Phá án nè. Phòng này là phòng gì á nhà mình quên mất rồi. À, đây là cái cửa đi vào. Ông ta khóa cửa. Không, bị đâm ở trên. Không bóp cổ. Bị đâm ở trên đây. Lúc đâm là ông đã chết rồi. Lúc đâm là một là ông chết, đã chết, hoặc là ông đang ngất. Là dấu vết ông bò ra nè. Ông bị đánh ở trong đây. Không, ông không bị đâm ở đây. Ông bị đập đầu ở trong này và bò ra. Hung thủ đã vào đây để lấy trang phục và rửa máu.
Nào, có khả năng là ông Fabio chính ổng đã đánh cái người kia không? Thường nha, mình làm theo hướng này cái đã, theo hướng ông bị giết trước nha. You're not even trying, Sherry. Concentrate. Không đúng à. Ồ, thế này đúng hơn này. Ông không phải bị đâm ở đây, bị đập đầu xong bị lôi ra. You're not even trying, Sherry. Concentrate. The bottle was used as a weapon during a scuffle in the smoking lounge. Then, to ensure no one would interrupt, the murderer locked the door. The unconscious body of the victim was moved to the altar room. Once the body was on the altar, the murderer thrust the dagger into the victim's heart. Symbols were drawn with the blood. The wardrobe was used to hide the bloodied robe from anyone's eyes. The killer washed himself and took a clean robe from the hanger before leaving. Are you all right? You're on the floor, not moving. I think I know what happened here. Xong rồi. Phân tích hóa học rồi. Kẻ sát nhân đã tấn công Fabio trong phòng hút thuốc, dùng chai rượu đập vào đầu anh ta. Sau đó kẻ tấn công đã vội vàng khóa cửa phòng hiến tế từ bên trong bằng chìa khóa riêng của hắn. Fabio đang hấp hối được kéo lê đến đàn. Kẻ tấn công đã đâm vào ngực Fabio bằng một con dao răm, dùng chơi nghi lễ và lấy máu của anh ta vẽ lên những biểu tượng huyền bí xung quanh tế đàn. Kẻ sát nhân giấu bộ quần áo dính máu trong tủ quần áo. Kẻ sát nhân rửa sạch vết máu trên người và lấy một chiếc áo choàng mới trước khi rời khỏi phòng hiến tế mà không cho ai hay. Cung điện ký ức. Fabio bị hành hung trong phòng ở gần đó. Điện ký ức có thông tin mới đây. Fabio đã bị sát hại trong một nghi lễ giết người. Fabio đã hy sinh trên tế đàn trong một nghi lễ huyền bí. Nghi thức chỉ là một vỏ bọc. Ý thức được dàn dựng nó chỉ là một vỏ bọc cho động cơ giết người thực sự. Ủa, cái nào mới đúng đã? Chọn cái này mới đúng. Tại vì theo mình thấy thì chỉ có một người thôi nên không thể gọi là tế đàn gì được. Ủa, cái gì đây? Tài sát nhân đã có chìa khóa phòng hiến tế. Tài sát nhân vẫn đang giữ chìa khóa trong phòng hiến tế và đã khóa căn phòng lại. Sổ tay điều tra. Chìa khóa của tên sát nhân, rõ ràng là kẻ sát nhân có chìa khóa.
Nếu tìm ra ai có chìa khóa phòng hiến tế, tôi sẽ thu hẹp được nghi phạm. Ui, khó vậy. Cái này phải đi hỏi từng người luôn á. Cái gì vậy John? Nghi phạm không lẽ còn ở đây ta? My husband thinks I am playing bridge here. Rồi. I've worked up an appetite since the last party. Ây cha. Có bộ vụ này khó hỏi à nha. Coi ngô gheo coi. I'm starting to put the pieces together. Fabio was stabbed. I see nothing gets past you, Werner. Yes, he was stabbed, but only after being knocked out in the next room and placed here. I do not yet know why. So, who's responsible? Well, it was one person working alone, and the murderer has now donned a robe. He or she could be hiding in plain sight. We have lost time, Werner, but your discretion may prove to be a benediction after all. The murderer had to have access to this room. After the crime, he used his own key to lock the door. So, who had the key to the altar room? I'm not sure. As a special guest, I was provided one by Mr. Manchios. He should be able to tell you of any others. Where can I find him? Most likely in the main hall, entertaining his guests. He has a mask with golden stars. You can't miss him. But please be discreet. We don't want to risk disturbing the revelry. Ây da. Sự xuất hiện của Khuất Machio. Khuất Machio hẳn là biết ai có chìa khóa phòng hiến tế. Vogel nói với tôi rằng đã nhìn thấy ông ta trong hội trường. Người đàn ông đeo mặt nạ có ngôi sao vàng và có lẽ vẫn còn lo lắng sau khi phát hiện ra thi thể. Vogel không biết ai có thể có chìa khóa phòng và gợi ý về việc hỏi ông Machio điều đó. Có ngôi sao trên mặt nạ. Hồi nãy hình như là mình thấy ông Machio ở trên lầu. Này không phải. Mặt nạ có ngôi sao vàng. Kurt Manchios, I presume. I'm Sherlock Holmes. Oh, you must be the one Werner told me about. What a sweet voice you have. It must belong to a handsome young man. Can I call you Sherlock? As you wish, Mr. Manchios. Mr. Vogel asked me to help you. The body in the altar room requires answers, and quickly. I suspect the murderer to still be here. What? Lower your voice. I don't want anyone to hear us. Ai được quyền đi vào phòng hiến tế? I need to find all those who had the key to the altar room. As far as I know, Mr. Vogel, Fabio, and you had access to it. Is that correct? That is correct, yes. Also, Matista and Santos. Santos? Who is that? Santos Pinchetti, my major domo. In his opinion, at least. I'd like to speak to Mr. Pinchetti and Matista. Do you have somewhere I might have a private conversation with them? Of course, of course. Let me think. Matista is entertaining the guests somewhere, and Santos... Oh, yes. He will be busy with the servants. Or the cook. What's that noise? Cái gì What's đây? going on? Please, filth. You're under arrest. Ôi. Ôi.
Ôi bị bắt rồi. Ôi bị phục kích rồi. Chết cha. Ôi mình nghi ông vô ghê quá. Mình nghi ngờ ông vô ghê, ông đứng sau vụ này quá. Ôi Sherlock bị bắt luôn rồi. Committed a crime, and now I have to free you, kiss your hand and apologize for the inconvenience. Your Grace. I did tell you that Mr. Vogel and I were innocent. I emphasized it in my statement. Your statement? Thanks to some bigwigs who work for the so-called good of the country by releasing fleas like you. Thank God we had Vogel in his letter. Once I get to that goldfish, I'll... Bigwig? Oh, my wretched brother Mycroft and his long nose. Wait, did you say Mycroft? Mycroft Holmes? Are you the youngest son of Violet Holmes, rest her soul? You knew my mother? Not personally, no. Not exactly. I was working on the paperwork for that case. Would you happen to remember anything of the events? Well, I didn't make the inquiry, but I remember seeing some notes. Why? Hỏi giúp tôi. You must help me. It would mean a great deal to me if you could find any information about that day. Huh. Got you hooked, right? You know what? Stark and the others think they're the smartest here, thanks to you. Let me get this straight. Are you listening to me, lad? I'm all ears. Take this case. Report to me only, to Constable Harvey Oswald. I'll leave everything I have on this table. Find the murderer. Be a real copper. Question the suspects, make them sing, give me something substantial. And if Mr. Vogel is not a suspect? If he's innocent, then you can take your favourite degenerate away from here. If you slip or mess with the evidence, then trust me, your brother won't save you from my bludgeon. Meanwhile, I'll be checking the archive for you. If anybody asks, then you're a consulting detective. Let's make a start then, partner. Ồ, giờ lại có cộng sự. I'm glad we managed to get the scoop before the raid. Ê chà. Cuộc điều tra của cảnh sát. Cảnh sát đã bắt tôi trong cuộc đột kích vào biệt thự của Matthew. Cảnh sát Oswald trả tự do cho tôi. Ông ấy nói rằng mình có thể tìm thấy các tài liệu liên quan đến cái chết của mẹ tôi. Đợi lấy tôi phải giúp giải quyết vụ án này. Tôi đã đồng ý. Trong quá trình tôi điều tra thì cảnh sát Oswald sẽ ở trong kho lưu trữ. Ông ấy để lại tất cả những gì mình có cho vụ án trên bàn. Fabio đã nhận được những chiếc khuy măng sét đắt tiền từ Matthew như một món quà. Voel bị cầm tù. Vogel đang bị bắt vì ông ta là một trong những nghi phạm chính. Ôi. Fichetti là quản gia. Look, I found Werner. Gì đấy? This area is restricted. Are you all right? Oh, yes. Everything's fine. In fact, it's something of a family reunion. My brother spent quite some time in this place himself. You should not be here. I told the police everything I knew, but they refused to let you go. They require proof to free you. Ha! What did you expect? The mighty Sherlock Holmes swans in, tells the officers what to think, and the world obeys? Of course not. Anyway,
I struck a deal with the constable, and I've got a free hand in the investigation. I find proof to solve the case for him. He obtains files about my mother's death for me. Well done. If one has the power or will and can act, then one must. I wonder, suppose you couldn't get the proof to your truth. Would you tell a lie to the guard that enabled my freedom, knowing my innocence? Would that not be just? Tôi sẽ không nói dối There are dọc đâu. lines I will not cross, Werner. I will do my best to secure your release, but with proof, not deception. Really? How many white lies have you told on this island? Why not for me? Why not another? That is absurd. I can resolve this without compromises. Do not give up hope. Đây cũng có người bị bắt này. Cái bà này giống như đây một người nữa này. Trong này có ai không ta? Rồi, bị bắt hết rồi. Don't look at them. They'll serve us if necessary. Hai ông về cái vụ này. Don't look at them. They'll serve us if necessary. Không được rồi. Mấy đứa này vô đây còn nhậu nữa. Could you help me? I can't help you with that, sir. Ủa mặt đã có ngôi sao, sao bây giờ là có tới mấy người ta? Vô đây còn ăn nhậu luôn, vãi thiệt. I'm doing my part. You should do yours too, Holmes. Bây giờ mình làm gì giờ ta? Hay là mặc luôn bộ đồ này nhỉ? Bộ đồ này chất thịt. Did you hear Basilio Coppello is in jail? A dead body was found in his shoulder. Nghe lỏng về tình thế của vụ việc tại công ty của Coppello. Chết trong cái sắt. Người và bị suy sụp. Tuyên bố vô tội. Cái chết trong cái sắt. Sự tò mò của tôi được khơi dậy khi nghe tin Basilio Coppello, chủ sở hữu của công ty an ninh gia đình nổi tiếng Amor Coppello đã bị bắt. Hoàn cảnh của ông ta khá đặc biệt. Một người đàn ông tên là Niccolo Detti được phát hiện đã chết trong két sắt ở cửa hàng của Basilio. Basilio khẳng định mình vô tội, nhưng mọi bằng chứng đã chống lại anh ta. Ông ta bị giam trong phòng giam tại đồn cảnh sát. In the police. Let's pretend to be cops, eh? We can just stand around and look confused. Chưa có xong đâu. Do you know anything about this? Excuse me? What? I'm not sure I know. Cái ghế thượng lưu này nhìn vãi thật. Good day. Your ticket, please, if you want me to help you. No ticket, no help from me. Don't look surprised, lad. Trình giấy tờ gì? Thằng này mình giam ở buồng nào ấy nhỉ? Đây. Bản báo cáo số 6260. Theo báo cáo từ một nhân chứng của nghi lễ tàn độc, người khẳng định đã tìm thấy thi thể.
Cuộc đột kích vào dinh thự của Machio đã được chấp thuận. Kết quả là bắt giữ nhiều nghi phạm và giải tán nhóm người mặc áo choàng đen mặt nạ. Chúng bị bắt quả tang có hành vi khiếm nhã và bất thường. Từ một nhân chứng của nghi lễ. Ây da, có người đâm sau lưng rồi. Thi thể nạn nhân được phát hiện nằm trên tế đàn với vết dao ở ngực. Các sĩ quan cảnh sát đã xác định được danh tính nạn nhân Fabio, 20 tuổi, một nghệ sĩ biểu diễn địa phương. Những kẻ tình nghi bị bắt. Vogel có một lá thư mang tính xúc phạm do nạn nhân viết. Ông ta khẳng định đã tìm thấy cái xác. Ông ta mang tiếng là có tính cách khá lập dị. Holmes mang theo vũ khí giết người, một con dao găm dính máu nạn nhân và các vật chứng khác. Anh ta được một người phạm khác, chính là Vogel mời đến, có lẽ là để cản trở cuộc điều tra chính thức. Bây giờ thì mang theo con dao găm trên người chi vậy? Machio, chủ nhân của căn biệt thự và là người tổ chức buổi tiệc tàn ác này. Ông ta trả tiền cho nạn nhân để tham gia nghi lễ, có quyền đi vào hiện trường vụ án. Batista, một cặp của Fabio, bạn cặp của Fabio và cũng người tham gia nghi lễ. Cô ta đã cố gắng trốn thoát và chống lại lệnh bắt giữ. Cô ta có giữ một cuốn sách mô tả về nghi thức được thực hiện trong phòng hiến tế. Một số vị khách đang bị tạm giữ để thẩm vấn thêm. Đâu có chìa khóa này. Back on track to solve the case. Người sở hữu tờ giấy này được phép kiểm tra tất cả bằng chứng về vụ án số. Uầy, hay nhỉ? Sao lại có cuốn sách gì ở đây đấy? Tôi, Sutton Pinchetti, là nhân chứng báo cáo về nghi án giết người tại dinh thự của Machio ở Gan Sari. Trong lúc chuẩn bị buổi tiệc cho giới quý tộc, tôi có nghe thấy những tiếng động lớn từ phòng hiến tế bị đóng kín. Ngay lập tức tôi nghĩ đến vụ hiến tế vật sống không ai khác ngoài Kurt Machio. Trên tường có vết máu, ký hiệu kỳ lạ và một con dao găm cắm thẳng vào tim. Ngay khi bình tĩnh lại, tôi đã vội vã đến đồn cảnh sát để báo cáo những gì đã xảy ra. Santon Pichetti, thằng này là thằng nào ta? Đồn cảnh sát đã đáp lại lời khai của tôi bằng cách gửi một đội tuần tra, trong khi nhân chứng đã rời đồn cảnh sát và về nhà. Vụ này có người đâm sau lưng. Phòng thẩm vấn số 5, số 6. Giấy ủy quyền. Cảnh sát đã bắt tôi trong cuộc đột kích. Don't waste my time. Don't you understand what a ticket is? I'd like to check the evidence from this case. And who are you? Oswald sent me. I'm a consulting detective. His partner, then? Let me see. Ah, a ritual murder. What a bunch of degenerates. Wait a second, I'll bring it to the table. Giấy ủy quyền này à. Cuộc điều tra của cảnh sát đã bắt tôi trong một cuộc tập kích vào biệt thự của Machio. Cảnh sát Owat trả tự do cho tôi. Ông ấy nói rằng mình có thể tìm thấy các tài liệu liên quan đến công ty ký ức à. Santon Pichetti là báo cảnh sát. Pichetti là một nghi phạm. Pichetti là nghi phạm nên bị bắt và thẩm vấn. Ông ta có một chiếc chìa khóa mà lại không đề cập đến trong lời khai của mình. Santos là nghi phạm. Santos có chìa khóa phòng hiến tế và có thể ra vào hiện trường vụ án.
Ông ta thậm chí có thể là người đầu tiên tìm thấy thi thể. Điều đó khiến ông ta trở thành nghi phạm số 1. Tôi nên nói với cảnh sát Oswald ở kho lưu trữ hồ sơ để thẩm vấn anh ta với tư cách là kẻ tình nghi. Mình nghĩ nên thẩm vấn ông trước. Have you considered Mr. Santos Pinchetti as a suspect? The snitch? Have you seen him? I mean, my breath could knock him down. What's so special about him? As a major domo, he has keys that open all the rooms, including the one to the crime scene. Could have testified only to circumvent suspicion, don't you think? We need to question him. Right. I'll send our men to fetch him. Stay here. Oh. They brought him in, Mr. Holmes. Here's the key to interrogation room number 7. Mr. Pinchetti didn't even resist, our men said. Thank you. Có thêm một chiếc chìa khóa phòng số 7. Santos. Ông này là quản gia hả? Rồi, đi vào phòng phỏng vấn thôi. Phòng thẩm vấn số 7 là phòng nào vậy? À, phòng số 3 đây. Đây, phòng số 4. 5, 6. Đây rồi. Ông này quản gia Mr. này. Pinchetti, a pleasure to meet you. I'm Sherlock Holmes. I'm helping Constable Oswald. I've already told him everything I know. I'm only a witness, sir. Everything's in my report. And I've read it. You forgot to mention that you hold the keys to the room where Fabio was found. I need only to find if the crime was intentional. But I need to return to my duties. I doubt the house will fall without you, Mr. Pinchetti. Just be still for a few seconds. Quan sát nào. Lỗ vá, đã được chóc vá nhiều lần. Ủa? Vải à? Bệnh vảy nến hoặc dướng. Vùng da bị viêm. Vải diệt được nhuộm nhiều lần. Ui, ông này quản gia mà mặc đồ tàn tảo vậy. Giày cũ nữa nè. Vết máu tung tóe, dẫm lên vũng máu. Sutton Pinchetti là quản gia tại dinh thự Macho, mặc dù được làm việc ở vị trí cao nhất trong dinh thự nhưng cho ông ta lại có vẻ nghèo khó. Mặc dù có đủ tiền nhưng ông Pinchetti vẫn cố gắng tiết kiệm nhất có thể. Ông ta dùng đồ trang điểm rẻ tiền để che đi những khuyết điểm trên cơ thể. Ông Pinchetti đã nhiều lần dùng lại bộ đồ cũ của mình để trông mới hơn, để tiết kiệm nhiều tiền hơn nữa. Quản gia đâu rồi? Ủa, mình đọc tới đâu rồi? Quản gia dường như đã tự mình vá những lỗ hổng trên bộ đồ. Gặp khó khăn về tài chính. Sutton Pinchetti là quản gia tại dinh thự Macho, mặc dù được làm việc ở vị trí cao nhất trong dinh thự, nhưng cho ông ta lại có vẻ nghèo khó. Có thể ông ta xuất hiện các triệu chứng của bệnh vảy nến. Ông Pinchetti che giấu làn da bị tổn thương của mình dưới lớp trang điểm. Bộ đồ quản gia có nhiều lỗ thủng đã được vá hoặc khâu lại để nhuộm đồ trở nên mới hơn. Ông Pinchetti là nhuộm nó. Mình đây kết luận ông là người nào? Gặp khó khăn về tài chính. You are the major domo of a rich mansion, and you seem barely able to afford decent clothing. You hide under heavy makeup a skin disease that might be treated with more onerous but less harmful means. Do you have money troubles? Do not have a lot of means. The pay is below what you might expect.
But you could easily change your job if your employer does not meet your elementary needs. One can change his employer, that is true. And the blood on your shoe, where does that come from? I don't actually know. Perhaps from a guest? Did you know Fabio? Not personally. He was a frequent guest, and cleaning the mess after his performances was tedious. Mr. Manchios always had a role for him, and mainly the leading one. The parties were always Fabio-centric. And Matista? Was she as popular as her partner? Don't tell her I said this, but I do not think so. Mr. Manchios hired her only because Fabio refused to work without her. Mr. Manchios used to see her as a worker. She was tasked with entertaining the guests, unlike Fabio, who could pick and choose. Đó chính là hai bằng chứng mới. Vết máu trên giày của Pichetti. Santos Pichetti đã báo cảnh sát. Pichetti vô tình giọng phải máu. Santos Pichetti có thể đã giọng phải máu khi phát hiện ra hiện trường vụ án. Pichetti đã bỏ lỡ vết máu. Santos Pichetti đã không nhận ra vết máu trên giày của mình sau khi lau sạch bản thân sau vụ giết người. Pichetti vô tình giọng phải máu. Pichetti có thể đã giọng phải máu khi phát hiện ra hiện trường vụ án. Mình chỉ kết luận tạm thời về cái này cái đã. Bây giờ mình chưa khẳng định được cái gì hết á. Nào, còn hai người kia. I'm Sherlock Holmes. I'm helping Constable Oswald. You are Matista, Fabio's friend. This body, yes, it's Matista. But it's a mere shell that will die someday. Just like Fabio. Please accept my condolences for your friend. Thank you. I'm just here to ask questions and find Fabio's murderer. It will not bring Fabio back. Ôi, tạo hình cái nhân vật nhìn ghê vậy. Mô hình xăm. Cái này tự xăm à? Ngón tay bị cắt xác. Cắn hả? Lo lắng à? Ôi. Ôi. Đấy, ký hiệu nô lệ này. Ôi, cái này ký hiệu nô lệ này. Cổ à. Vết sẹo do bị xích. Cụ và hậu vật không bị nhìn thấy. Ôi, đóng chuẩn nô lệ luôn rồi. Matista là một người biểu diễn và là cộng sự của Fabio. Đã có một cuộc sống khó khăn. Cô từng bị đóng dấu và bắt làm nô lệ khi vẫn còn là một đứa trẻ. Trong thời gian làm nô lệ, cô ấy đã gặp Fabio, do đó họ có ấn ký giống nhau. Những vết sẹo cũ là kết quả của quá trình làm nô lệ của cô ấy từ thời niên thiếu. Cô ấy vẫn tiếp tục bị ám ảnh bởi những trải nghiệm đau thương này. Cô ấy thực sự có hứng thú với huyền học vì đã tự xăm lên cơ thể mình những biểu tượng thần bí. Matista đã cố vượt qua quá khứ của mình và cuộc sống của một nghệ sĩ biểu diễn dường như là cơ hội để cô kiếm tiền. Tách khỏi linh hồn của cơ thể là sao? Matista là một người biểu diễn và là cộng sự của Fabio. Đã có một cuộc sống khó khăn, cô từng bị đóng dấu và bắt làm nô lệ khi vẫn còn là một đứa trẻ. Trong thời gian làm nô lệ, cô ấy đã gặp Fabio, do đó họ có ấn ký giống nhau. Những vết sẹo cũ là kết quả của quá trình làm nô lệ của cô ấy thời niên thiếu.
cô ấy vẫn tiếp tục bị ám ảnh bởi những trải nghiệm đau thương này. Sau nhiều năm bị lạm dụng, có vẻ Matista trở nên thực dụng hơn với cơ thể của mình. Cô ấy bán mình cho những vị khách, những người làm bất cứ điều gì họ muốn với cô ấy. Cô ấy không ngại vượt quá giới hạn. Ngoài ra, Matista còn dùng mực xông lên cơ thể của cô ấy. Mình nghĩ là cái ở trên có lý hơn. Fabio and yourself were slaves, am I correct? You have a similar branding on your body. Yes. It was a long time ago. Couldn't help but also notice fresh cuts upon your forearms. The cuts helped me to forget my past, to cover the old wounds and hide them. How did you escape? Something happened. One night the master fell down the stairs. I made him fall, and he died. We ran away that day. We managed to get on a ship and traveled here, to Cordona. Fabio and I started a new life here. It was very hard at first, but it became better with time. Until today. Mấy vết bầm đó từ đâu The mà ra? bruises on your neck are not self-inflicted. Someone else made them. Some guests can't contain themselves. They even bite, sometimes. Ê chà. Chân dung nhân vật sách Satoshi Pichetti. Hồ sơ của Satoshi Pichetti, mặc dù là một quản gia nhưng ông ta có vẻ nghèo khó. Chân dung nhân vật Matista. Matista trước đây là nô lệ và từng sống cùng với Fabio. Ông nào đây? Good day, Mr. Manchios. Machio. I am Constable Oswald's partner in this investigation. Be quick and gentle. Some of your colleagues are untrained bores. Although I don't mind meeting young officers, the new blood here. If you cooperate in finding Fabio's murderer, there will be no need to meet with the Boers again. That voice. Werner's friend? You're the policeman. What a disappointment. Only an undercover agent can scour a ditch full of deviants. I am a consulting detective, although I'm capable of replacing the entire department through my consultations. Sharp-tongued, I like it. May I presume this tongue will get us out of this trouble? I would be so indebted and glad to repay you. Nothing's changed. I'm looking for the murderer. That's the only way to get us out of trouble. But it shouldn't take much time, correct? We're all busy after all. I need to examine you first. Quan sát ông trước. Phấn hồng. Phấn trang điểm à. Phát ban do thuốc nhuộm tóc. Sao lại có thuốc nhuộm tóc nhỉ? Xà vòng dưới móng tay. Rửa tay một cách vội vàng. Giày được đánh bóng cao cấp, xa hoa đắt tiền. Kurt Machio cực kỳ giàu có, lập dị và hoang phí. Ông ta là người tổ chức các bữa tiệc dành cho giới thượng lưu ở Cordona, đồng thời là chủ nhân của căn biệt thự Machio. Ông ta dành cả cuộc đời của mình để bầu bạn với những người có quyền lực. Tuy nhiên, việc xã giao theo cách này đã khiến ông ta thận trọng hơn về sức khỏe của mình. Ông ta dùng hóa chất và thuốc nhuộm tóc để làm sạch và cải thiện bản thân đến mức làm hỏng làn da của ông ấy. Machio giấu tuổi của mình đó. Kurt Machio cực kỳ giàu có, lập dị và hoang phí.
Ông ta là người tổ chức các buổi tiệc dành cho giới thượng lưu ở Colonna, đồng thời là chủ nhân của căn biệt thự Macchio. Ông ta dành cuộc đời mình để bầu bạn với những người có quyền lực. Tuy nhiên, ông Macchio muốn giấu tuổi thật của mình với những người trẻ tuổi tham gia buổi tiệc. Ông ta lo lắng về sự lão hóa đến mức trang điểm và nhuộm tóc để trông trẻ hơn. Không. Nếu như vậy thì nó không có liên quan gì cái lớp xà bông ở dưới móng tay của ông. You are so focused on cleanliness that these products are severely damaging your skin. I would laugh at you. If only my cheeks didn't hurt. Not exactly. I try to take care of my body. A young man who has yet to confront his own aging couldn't hope to understand. These chemicals are quite literally melting your face. Ah, the price of beauty. I'll be fine. I'm sure of it. Such a methodical man who cares for his body but misses the soap under his fingernails. Are you so impatient or perhaps even impulsive? I wouldn't call myself that. Silly little details. If I missed it, it wasn't important. Or rather, it was less important than who or what I was focused on. Fabio là người như thế nào? What was Fabio like? His personality, his habits? Anything you can tell me? He was the brightest star of my parties. Young, magnetic, and full of energy. I don't even want to mention his beauty. Otherwise, I'll be sobbing. An expensive champion, I imagine. His performances were flawless. He deserved his payment. Do you think he was murdered because of money? Possibly. What about the other guests? Were they used to opening their wallets as well? I wouldn't restrict my guests from anything. I'm sure Fabio received a few coins from others for his services. Mr. Vogel told me a little about your parties, but I would like to know more directly from you. I'm all yours, Sherlock. You have me arrested and locked here with you alone. I'd like to know who you usually invite to your parties. Free minds who are able to leave reality for an evening, who can taste forbidden fruit without prejudice. There is nothing that quite spices up life like these parties, assuming one is old enough and has worked many years for the good of one's country. Oh, all true labourers, I see. That's Why did you invite Mr. Vogel as your special guest? He's a pretty fellow. He's capable of surprising the public. He has a talent for saying words that no one else would wish to either say or hear. I suppose I can't argue with that. He is a free addition to the eccentricity of the party, which is fine by me, as long as it enhances my party. Do you have any idea who tipped off the police to raid your mansion, Mr. Manchios? Of course. It was you. I could even say you Sherlocked me in here. A good guess, but the wrong one. The fellow who did that was Mr. Pinchetti, your major domo. What? Santos? But how could he even know? If he's not the murderer himself. The ungrateful swine. He has dared to besmirch my reputation. Not a very eloquent choice of words. What should I call him then, since he's a snitch? Make him talk, Sherlock. I'm quite certain he knows more about the murder than he has told the police. Oh. That's not something I know much about. Đây, khi băng mang xét, Fabio được tặng bởi Macchio. You bought an expensive pair of cufflinks for Fabio. Were they his price? Or were they a tip for an exclusive show? It was pure business. Fabio escorted me a few times. I was merely showing my gratitude. This pair cost a small fortune. You must be extremely grateful then. Tell me more. You've thrust a knife in an exposed nerve, Sherlock. Yes, he was my protege and my beacon also. With my experience and his beauty, we could have achieved anything. I had faith in him. I would have made him. Cái quy băng là cái gì nhỉ? Ông ta tặng cho Fabio những món quá đắt tiền
Khuy măng xét được tặng khuy măng là cái đéo gì ta? Khuất Matteo có tình cảm với Fabio. Má nghề gốm đi. Matteo chuẩn bị bản thân cho buổi trụy lạc. Khuất Matteo là chuẩn bị kỹ càng cho những hoạt động đồi trụy của mình. Chưa kết luận được gì cả. Khuất Matteo cực kỳ sạch sẽ. Matteo đã tắm rửa sau khi giết người. Khuất Matteo là tắm rửa sạch sẽ sau khi giết người. Matteo chuẩn bị bản thân cho buổi trụy lạc. Chưa kết luận. Chưa kết luận được. Hoạt động của Matista trong buổi tiệc. Matista có vết bầm vẫn còn mới. Matista bị những vị khách bạo hành. Matista có những vết bầm tím trên cơ thể là do sự đụng chạm thô bạo của những vị khách trong bữa tiệc. Matista có vết bầm còn mới, vẫn còn nữa. Vô gầy bị bắt vì lót thư. Cô Chetty là quản gia. Fabio đã đánh Matista. Trong cuộc ẩu đả hỗn thuốc, Fabio đã đánh Matista. Matista bị những vị khách bạo hành. Ây da. Mình không kết luận được